Mỗi khi mà kể về ý định đi chơi vườn hoa Keukenhof thì Chen luôn nhận được hai luồng thông tin trái chiều. Một bên là những video hoành tráng, hình ảnh thì lại đẹp lung linh, cùng những lời khen có cánh ở trên mạng. Còn một bên là đám bạn của Chen, thuộc team chê nha. Theo bọn nó thì Keukenhof không khác gì là cái công viên tao đàn ở Việt Nam cả. Đi làm gì cho phí tiền. Ủa, sao mà nghe khác nhau một trời một vực vậy ta? Không biết là tụi nó có đang nói đến cùng một Keukenhof hay không? Vậy nên, nhân những ngày xuân ở Hà Lan năm nay đang đẹp quá, vợ chồng Chen quyết định đi Keukenhof để tự mình trải nghiệm xem là mình sẽ thuộc team khen hay là team chê đây. Vợ chồng Chen đến Keukenhof vào ngày cuối tuần. Thời tiết thì có lúc nắng đẹp, có lúc không, nhưng mà vẫn khá là ổn để đi ngắm hoa. Ở ngoài cổng Keukenhof thì Chen đã thấy đông người như thế này đây. Dự là sẽ không dễ để chụp hình hay quay phim gì được. Sau khi check-in vào bên trong thì vợ chồng Chen đến quầy thông tin để lấy bản đồ. Vì khu vườn này thực sự rất là rộng lớn, tận 32 hectare cơ mà, gấp hơn 3 lần công viên tao đàn lận nha. Cho những ai chưa biết thì Keukenhof còn được gọi là vườn châu Âu và được mệnh danh là vườn hoa lớn nhất và đẹp nhất ở Hà Lan. Khu vườn này thì nằm ở Lisse, một thị trấn nhỏ nằm ở phía nam của Amsterdam, cách trung tâm thủ đô khoảng 40 km. Ý tưởng thành lập nên vườn hoa Keukenhof thì được bắt đầu từ những năm 1949, khi mà thị trấn Lisse lúc bấy giờ có những cái triển lãm dành cho những người trồng hoa từ khắp đất nước Hà Lan và cả khu vực châu Âu đổ về. Các hoạt động của triển lãm thì là vừa hay ho, lại vừa đậm nét văn hóa truyền thống, nên đã thu hút được sự quan tâm của rất là nhiều người. Từ cái cảm hứng đó thì người Hà Lan đã chọn luôn Lisse để xây dựng thành khu vườn rộng lớn, trở thành sân chơi cho những người nông dân trồng hoa và đồng thời là mở cửa rộng rãi để đón du khách trên toàn thế giới. Theo Chen thấy, mấy đứa bạn của Chen ví Keukenhof giống công viên tao đàn thì có hơi quá lời nha. Tại vì thực sự thì công viên này rất là rộng lớn và khá là đẹp. Do đang đầu xuân thì cây cối chưa có ra lá hết, nếu không thì sẽ còn đẹp hơn nữa. Tuy nhiên, Keukenhof không phải là kiểu đẹp mỹ mãn, đẹp lung linh hay là đẹp hoàn hảo như là những lời khen ở trên mạng được. Theo Chen thì nên giảm trừ một nửa độ đẹp như trên mạng khen thì sẽ đúng hơn. Điểm trừ đầu tiên là bản thân khu vườn này được quảng cáo có đến hơn 7 triệu củ hoa, thuộc hơn 100 giống hoa khác nhau. Mới nghe qua thì có hơi choáng, Chen còn tưởng tượng là sẽ thấy được những dải hoa trải dài mênh mông cơ. Nhưng mà thực tế thì không như vậy, các củ hoa lại được trồng thành các lớp khác nhau, và mỗi lớp hoa thì có thời gian nở khác nhau, không có đồng đều, nên nhìn tổng thể khá là ít. Chen nghĩ đây là chiến lược của Keukenhof bởi vì thời gian mở cửa đón khách khá là dài, từ giữa tháng 3 đến hơn giữa tháng 5 lận, nên những người quản lý muốn đảm bảo lúc nào du khách đến thì cũng đều được ngắm hoa nở. Cách làm thì có hay và cũng hợp lý, nhưng mà Chen lại có cảm giác có đôi chút thất vọng. Ngoài ra, nếu như mà vườn hoa ở Dubai hay là ít nhất đường Hoa Nguyễn Huệ ở Sài Gòn thì đều có những công trình hoa được các nghệ nhân sắp đặt một cách hoành tráng. Mỗi năm thì còn có một chủ đề khác nhau tạo nên sự mới lạ, và thông qua đó cũng tạo nên sự hấp dẫn và giới thiệu về văn hóa truyền thống của Dubai hay Việt Nam. Thì ở Keukenhof lại hoàn toàn không có, chỉ là một công viên được trồng rải rác các dải hoa mà thôi. Nên tính ra, Chen thấy nơi này khá là đơn điệu. Ngoài ra, do được tiếp thị tốt, mà phải nói là quá tốt luôn, nên Keukenhof lúc nào cũng cực kỳ đông khách, đặc biệt là vào dịp cuối tuần và dịp lễ. Lúc mà ở trong vườn hoa thì Chen có cảm tưởng là thấy du khách còn nhiều hơn là đã thấy hoa nữa. Càng đi vào khu trung tâm vườn thì lại càng đông người hơn. Phải vận dụng kỹ năng quay chụp lắm thì Chen mới có được những thước phim tạm ổn như thế này đây. Mà mỗi suất quay chụp là phải làm nhanh nhanh, vì hàng người phía sau cứ không ngừng đẩy Chen tiến về phía trước, muốn dừng lâu cũng không có được. Còn những booth chụp hình được thiết kế rải rác ở khu vườn, nhìn thì cũng rất là đẹp, nhưng mà phải xếp hàng dài nha. Có nơi thì Chen cũng phải đợi 3 đến 5 phút để đến lượt mình. Được cái là ở đây ai cũng rất là có ý thức, nên thường hành động một cách thật nhanh chóng rồi rời đi để nhường cho người tiếp theo. Cũng tốt, nhưng mà Chen có cảm giác là hơi công nghiệp một chút, và hình chụp thì không có canh được đẹp xấu gì cả, nên không có ưng ý lắm. Có rất là nhiều điểm mà Chen thấy hàng dài quá nên cũng ngó qua thôi chứ không có tham gia. Về điểm cộng thì Chen thấy Keukenhof khá là thú vị khi mà xây dựng những trò chơi dân gian thu hút được khá nhiều người tham gia, đặc biệt là các em nhỏ. Ngoài ra, khu vườn này rất là rộng lớn,
May mà còn có rất là nhiều điểm bán đồ ăn, đồ lưu niệm và nhà vệ sinh, nên rất là thuận tiện để tham quan cả ngày. Mọi người có thể chọn ăn tại các food truck như thế này, hoặc là ăn tại nhà hàng cà phê trong Coconut. Đang đói bụng thì gặp ngay hai cái food truck này, nên vợ chồng Jen tấp vô ngay. Cái food truck có hàng dài đăng đẳng là bán khoai tây chiên nha. Khoai tây ở đây được cắt chiên tại chỗ nên rất là chất lượng và ngon. Nhìn các bạn đứng cắt khoai tây và chiên cực lực dưới cái nắng như thế này thì cũng có hơi tội, mặt mũi thì đỏ lừ cả lên. Thấy bên quầy khoai tây chiên dài quá nên vợ chồng Jen quyết định mua ở quầy hàng còn lại. Một cái bánh sandwich kẹp croquette như thế này thì có giá 5 hay 6 euro gì đó. Nói chung là ở khu du lịch nên Jen cũng không trông đợi gì nhiều về đồ ăn hay giá cả. Và được ăn ở giữa không gian toàn hoa như thế này thì món nào cũng sẽ trở nên ngon hơn thôi. Nhưng mà Jen khuyên là mọi người nên tự chuẩn bị đồ ăn và thức uống thì vẫn tốt hơn. Một điểm mà Jen thấy khá là thích ở Coconut nói riêng và các vườn hoa hay là các cánh đồng hoa nói chung ở Hà Lan là hương hoa rất là mê đắm lòng người. Hương hoa rất là dịu nhẹ, thoang thoảng trong không khí, bao quanh lấy mỗi bước chân của Jen, rất là thích luôn. Ở Coconut thì không chỉ có hoa tulip mà còn có hoa lan, hoa thủy tiên vàng, hoa dạ đan hương, hoa diên vĩ vân vân. Và còn có cả những cây hoa đào lớn như thế này nè. Khi mà mùi hương của tất cả các loài hoa này hòa vào với nhau thì tạo nên một mùi hương rất là đặc biệt. Mùi nước hoa của thiên nhiên mà. Không biết là tả như thế nào để mọi người có thể cảm nhận được, nhưng mà rất là thơm luôn. Hôm mà vợ chồng Jen đến Coconut thì không có hoạt động ca hát hay biểu diễn gì cả. Mọi người nên lên website của Coconut để kiểm tra lịch biểu diễn nha. Ở gần cổng ra vào thì mọi người có thể mua đồ lưu niệm, đặc biệt là các củ hoa tulip này về trồng nè. Phil ra khỏi được vườn hoa là vợ chồng Jen thở phào nhẹ nhõm, chắc là bị ngợp hơi người do đông quá. Đi một lần cho biết vậy thôi, nếu mà có quay lại thì Jen sẽ không mua vé để vào trong khu vườn Coconut, mà sẽ thuê xe đạp để đi dạo quanh thị trấn này, bởi vì Lizzie là một thị trấn khá là xinh đẹp. Ngoài việc chỉ tốn tiền thuê xe đạp khoảng 10 euro một ngày, thì việc đến tham quan các cánh đồng hoa bên ngoài là hoàn toàn miễn phí. Các cánh đồng này thì vừa rộng lớn, là ít người tham quan hơn hẳn. Nếu mà muốn chụp hình quay phim hay là đơn giản là thưởng thức hoa thì sẽ đều cảm thấy thoải mái, thư thái hơn. Và thực sự thì đối với Jen, mùa xuân ở Hà Lan thì không thể gói gọn trong một công viên mấy chục hectare như Coconut được, mà là đây. Cảm giác được chạy qua những cánh đồng hoa dưới ánh nắng dịu nhẹ và bầu trời trong xanh veo, tiến về những cối xay gió thì rất là tuyệt vời, rất là Hà Lan luôn. Cảm ơn mọi người đã xem hết video này. Jen hy vọng là video mang đến một góc nhìn khác về Coconut cho mọi người để có thể có quyết định sáng suốt hơn. Và nhớ đăng ký kênh để theo dõi những video tiếp theo của Jen nha.